Tôi đã vào một nhóm kỳ lạ. Giết động vật có thể đổi bao lì xì. Gửi video động vật nhỏ. Đổi lấy bao lì xì lên tới hàng chục vạn tệ. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Khi tôi bị sốc, chủ nhóm đã gửi thông báo rằng động vật không còn nhận được bao lì xì nữa. Trong nhóm lập tức oán trách khắp nơi. Chủ nhóm khiếu nại không thể chơi được, nhưng có một bài phát biểu ngay lập tức để cho trong nhóm yên tĩnh lại. 603 vậy giết người sao? Anh ấy cũng có một bức ảnh. Bức ảnh đó là số nhà của tôi. Nghỉ hè. Bởi vì gần đây công việc của bố mẹ có chút vấn đề. Thân là con gái, muốn giảm bớt áp lực cho họ, tôi bắt đầu tìm kiếm công việc bán thời gian mùa hè. Ý tưởng này mới bắt đầu. Tôi lướt được một nhóm giải bao lì xì. Tuyên truyền nói là chỉ cần hoàn thành một số nhiệm vụ, bạn có thể nhận được phần thưởng bao lì xì lớn. Lúc đầu tôi nghĩ đó là một trò lừa đảo. Nhưng khi tôi không thể không tò mò, sau khi quét mã cooter vào nhóm, mới phát hiện tuyên truyền là thật. Hơn nữa số tiền bao lì xì này lên tới hàng chục vạn tệ. Chỉ là nhiệm vụ thật sự có chút biến thái, cần phải giết đi một sinh mạng sống. Như vậy mới có thể đổi lấy bao lì xì. Tôi muốn báo cáo cuộc trò chuyện nhóm biến thái này. Nhưng khi nhìn thấy những bao lì xì cao đó, tôi vẫn cảm động. Sau hơn 10 phút quan sát, tôi quyết định ăn cắp video xem có được không. Nhưng video vừa được gửi đi, chủ nhóm đã gửi cho tôi một lời cảnh báo. Xin vui lòng gửi bản thân đã giết. Cảnh báo một lần nữa, để xuất khỏi trò chuyện nhóm. Tôi hơi xấu hổ, hoàn toàn không dám trả lời tin nhắn của anh ta. Đồng thời cũng không khỏi tò mò, làm sao anh ta biết con rắn nhỏ trong video này không phải của tôi. Ngay khi tôi do dự, bạn có muốn thực sự giết một con vật nhỏ không? Chủ nhóm đột nhiên gửi một thông báo, động vật không còn nhận được bao lì xì. Lẽ ra tôi nên rất lo lắng. Nhìn vào thông báo này, trong lòng tôi vô cùng hối hận. Nhưng trên đời này không có thuốc hối hận. Ngay cả khi tôi đi ra ngoài và tìm một con vật nhỏ cũng ngay bây giờ, cả nhóm cũng bùng phát vào lúc này. Tất cả đều đang mắng nhóm chủ. 501 ý bạn là gì? Có phải không chơi được nữa không? 302 tôi vừa dọn dẹp nhà tôi. Bạn nói không có bao lì xì. Bạn chơi tôi 701.603 là bạn giết chó của tôi. Ngươi trả lại mạng sống cho đại bạch nhà ta. Trong nhóm thì thầm không ngừng. Tôi xem những phát biểu này có chút không nói nên lời. Thật sự là ai cũng có. Thậm chí có người còn giết thú cưng của người khác. Lát nữa nếu gọi cảnh sát sẽ rất vui. Chủ nhóm này cũng của thật không phải là đồ tốt. Chắc chắn là một kẻ biến thái thực sự. Nếu không cũng sẽ không phát ra loại nhiệm vụ biến thái này. Nghĩ đến tôi liền định cháy tay báo cáo trong nhóm. Nhưng ngay sau đó, một bài phát biểu khiến đồng tử của tôi không khỏi giãn ra. 603 giết người sao? Sau khi anh ấy gửi xong câu này, gửi thêm một bức ảnh nữa. Trong bức ảnh đó, chụp từ cửa số nhà tôi mới phát hiện ra, những người trong nhóm này dường như tất cả đều là cư dân của khu phố của chúng tôi. Con chó cưng của người khác 603 là người sống đối diện với tôi. 603 là số nhà của anh ta, và tôi sống ở 601, đối diện với cửa của anh ấy. Im lặng yên tĩnh sau khi gửi tin nhắn vào ngày 603. Khoảnh khắc trò chuyện nhóm ồn ào. 2 phút trôi qua, mới có người trả lời 603, nhưng không phải chủ nhóm. 701, đồ biến thái. Còn muốn giết người. 603 không liên quan gì đến bạn, và tôi không giết con chó của anh. 302 đừng đùa nữa. Giết người là phạm pháp. Không biết tại sao, tôi luôn cảm thấy 603 bên kia cửa không giống như đang đùa. Cha mẹ vì lý do công việc, hôm qua đã bay đến nơi khác rồi. Bây giờ nhà chỉ có một mình tôi. Nhìn vào số nhà tôi mà anh ta chụp, tôi có chút tính toán. Cũng chính lúc này, bên trong nhóm lại gửi một thông báo khác. Giết người bao lì xì 1.000 vạn. Chỉ hôm nay, chúng tôi sẽ phụ trách tiền. Hãy cố gắng kiếm tiền đi. Im lặng liền một giây còn đang cãi nhau 701 và 603. Sau khi thông báo này được gửi đi, tất cả đều yên tĩnh. Vẫn là cư dân của 302 phá vỡ sự im lặng này. 302, anh phạm pháp đấy. Anh nghĩ anh là ai? Có một khởi đầu. Những người khác cũng nhảy ra. 701 là tôi. Lập tức báo cáo bạn và 603. Tôi cũng có chút không xem được. Đã gửi bài phát biểu đầu tiên trong nhóm, ngược đãi động vật, rồi giết người. Anh có biết cô đang phạm luật không? Sau khi gửi tin nhắn, tôi tức giận tắt trang trong nhóm. Định báo cảnh sát báo cáo chủ nhóm này. Nhưng khi tôi gọi cảnh sát, đợi vài phút, trong tai nghe điện thoại di động mới truyền ra giọng nói không gọi được. Tôi mới phát hiện ra, điện thoại không biết khi nào không có tín hiệu. Nhưng tin nhắn trò chuyện nhóm tôi vẫn có thể nhận được. 603 được, tôi tin bạn. 701 đồ ngốc, người ta nói gì thì bạn tin cái đó. Dám đánh con chó của tôi lập tức báo cảnh sát bắt anh. 302, chờ đã, gọi cảnh sát của tôi không gọi được. 203 điện thoại của tôi không có tín hiệu, nhưng vẫn có thể nhận được thông tin trong nhóm. 402 tôi cũng vậy, không thể giải thích được người đứng sau. Điện thoại di động của mọi người đều không có tín hiệu, có thể nhận thông tin trong nhóm, nhưng không thể gọi điện thoại.
cũng không thể gửi tin nhắn cho người khác. Tất cả điều này thật kỳ lạ. Có thể làm được chuyện này. Hậu quả trong thông báo của nhóm dường như không phải là không thể. Vậy hộ gia đình 603 đó? Tôi lập tức nhìn lên cửa nhà tôi. Trong phòng khách yên tĩnh kinh khủng, cửa vào bên trong có vẻ như có thể vào bất cứ lúc nào. Rốt cuộc, một người có thể nhận được 1.000 vạn. Còn có nhóm chủ bí ẩn xử lý hậu quả sẽ không đi tù. Tôi sợ có người sẽ không thể cưỡng lại sự cám dỗ, đặc biệt là ở 603 đối diện cửa. Nhìn vào tin nhắn cuối cùng của cư dân 603 trong cuộc trò chuyện nhóm, da gà của tôi nổi lên ngay lập tức. Vội vã đến cửa để kiểm tra khóa ngược. Sau khi đảm bảo cửa bị khóa, vì tò mò, tôi không thể không nhìn vào mắt mèo. Qua mắt mèo lại vừa vặn nhìn thấy cửa mở đối diện. 603 cư dân từ bên trong đi ra. Hắn đội mũ lưỡi chai, mặc áo khoác đen, còn mang theo một cái túi lớn. Liên tưởng đến bài phát biểu vừa rồi của anh ấy. Hắn không muốn giết tôi chứ? Ngay cả khi cách một cánh cửa chống trộm, tôi vẫn sợ hãi, vô thức nín thở. Khi tôi lo anh ta sẽ tấn công tôi, hắn đi thẳng vào lối thoát hiểm. Nhìn anh ta biến mất trong lối thoát hiểm, tôi không thể không tự hỏi, nếu không muốn giết tôi, vậy anh ta gửi số nhà tôi trong nhóm làm gì? Lúc này tôi mới phát hiện ra, trong nhóm đã gửi rất nhiều tin nhắn rồi. Tất cả đều là cuộc trò chuyện giữa 701 và 603. 701 anh thay đổi chuyện con chó của tôi xong rồi, đừng bốc đồng. 603 đều nói chó của bạn không phải tôi giết mà. 701 ngoại trừ anh, còn ai sẽ giết chó của tôi nữa? 603 tiện nhân đều nói không phải ta. Tao sẽ xé miệng mày. 302.701 bạn đừng vội. Ngươi cũng không có chứng cứ nói là của mọi người. 603 hộ gia đình ở ngay cửa đối diện tôi, ngày thường rất ít xuất hiện. Lần cuối tôi gặp anh ta là ở hội đồng khu phố. Anh ta có chút xung đột với gia đình 701. Lý do là con chó của 701 tranh thủ 603 khi ra ngoài đổ rác, lén vào nhà hắn. Có một cô bé tàn tật trong nhà anh ấy, là con gái ông ấy. Con chó đó không biết vì lý do gì cắn cô bé đó. Trong cơn tức giận, anh ta làm gãy chân con chó. 701 tìm hắn cãi lý, nói là hắn tự mình không đóng cửa, không trách con chó. 603 thực sự cúi đầu đồng ý với tuyên bố của anh ấy, còn cầu xin 701 đừng quan tâm đến việc làm bị thương chó, bởi vì anh ta thực sự không đủ tiền bồi thường nữa. Nhưng 701 lại tiến thêm một bước. Thay vào đó, anh ta yêu cầu bồi thường 3.000 tệ. Bây giờ 701 đang vặn vẹo sự thật trong nhóm, tự nhận mình là nạn nhân, khẳng định là 603 trả thù hắn. Vì vậy, anh ta đã giết con chó của mình để đổi bao lì xì. Tôi sẽ xem lại lịch sử trò chuyện. Một trái tim lập tức nhắc đến cổ họng. Vì sở thích, tôi đã học sơ qua về tâm lý học. Một người không biết nguyên nhân gì, người trung thực rất thiếu tiền, bây giờ bị người trong nhóm liên tục làm nhục, liên tục vu khống, và nhóm này giết người có thể đổi 10 triệu. Còn có nhóm chủ bí ẩn xử lý hậu quả, không cần ngồi tù. Trong trạng thái đầy đủ của bắp này, người đàn ông trung thực này, tôi em là sẽ phát hiện ra lửa giận và dục vọng của hắn. Chắc chắn rồi. Có tiếng động từ trên lầu. Đồng thời, 701 cũng gửi tin nhắn cầu cứu trong nhóm. 701 cứu. Thằng điên này đang nhìn cửa nhà tôi. Kẻ ngốc này đã nói điện thoại không gọi được, không gọi cảnh sát được. Hắn vẫn phải ở trong tình huống nhạy cảm này, đi trêu chọc 603 hộ gia đình nguy hiểm. Âm thanh rung động trên lầu càng ngày càng nhẹ, dường như là muốn phá cửa thành công rồi. Tinh thần của tôi cũng không khỏi căng thẳng, căng lên. Trong đầu bắt đầu liên tục nhớ lại quá khứ. Nhà mình có từng đắc tội với hắn không? Nếu không làm sao anh ta có thể? Lúc đầu tôi đã gửi số nhà của nhà tôi, không ai ngăn cản 603. Mục tiêu tiếp theo của hắn có thể là nhà tôi không? Bố mẹ không có nhà, làm sao tôi có thể là đối thủ của hắn? Tay tôi cầm điện thoại bắt đầu run rẩy, cắn đầu lưỡi. Tôi không khóc nữa. Tôi sợ, tôi nhớ bố mẹ. Là tiếng vật nặng rơi xuống đất. Tôi sống dưới lầu 701, có thể nghe rõ tiếng động. 603 chắc là xông vào rồi. Loại chuyện này có một lần sẽ có lần hai. Tôi nhanh chóng lấy điện thoại ra, đã gửi tin nhắn trong nhóm, đi cứu anh ta đi. 603 hình như thật sự muốn giết người. Tôi nghe thấy tiếng động rồi, nhưng sau khi tin nhắn của tôi được gửi đi, không ai để ý. Dường như mọi người đều đang chờ xem 603 có thật sự dám giết người không? Và sau khi giết ai đó có thực sự là 1.000 vạn không? Một khi vấn đề không có thông báo của chủ nhóm, tương tự, giết người có thể nhận được 1.000 vạn, không cần phải lo lắng về việc ngồi tù và bị bắn. Một cô gái, tôi dường như là người nguy hiểm nhất, không có khả năng kháng cự. Bố mẹ không có ở nhà. Khi tôi càng nghĩ về nó, tôi càng sợ. Có người trong nhóm đã trả lời tin nhắn của tôi. 302 tôi lập tức đi ngăn hắn lại. Hay lắm, cư dân của 701 đã được cứu. Cư dân của 302 tôi tên là Trương Hằng, là một người đàn ông mạnh mẽ 1m8 mấy. Anh ta nhất định có thể chế phục được người đàn ông 603 kia. Tôi tràn đầy niềm tin vào Trương Hằng.
Đồng thời trong lòng cũng không còn sợ hãi như vậy nữa. Chờ Trương Hằng chế phục người kia, tôi có thể ép anh ta đến đồn cảnh sát, báo cáo lại cuộc trò chuyện nhóm này. Tôi cầm điện thoại, dựa vào cửa chờ tin tốt của Trương Hằng. Đột nhiên trên lầu có tiếng kêu thảm thiết. Âm thanh to đến mức tôi tin rằng ngay cả những tầng khác cũng nghe thấy rồi. 701 xảy ra chuyện rồi, nhưng Trương Hằng vẫn chưa đến. Tôi nhanh chóng hỏi Trương Hằng trong nhóm, giờ anh ta ở đâu? Nhưng người trả lời tôi không phải là Trương Hằng, mà là người đàn ông của 603. 603 tôi không động đến bạn. Thay vào đó, bạn muốn làm hỏng điều tốt của tôi. 603 đừng vội, sắp đến lượt bạn thôi. Sau khi anh ta gửi xong tin nhắn, trên lầu lại có một tiếng động lớn. Tôi sợ đến nỗi hét lên. Ngốc nhìn trần nhà. Trương Hằng cũng có thể xảy ra chuyện. Màn hình điện thoại sáng lên, linh cảm của tôi đã đúng. Cư dân của 603 đã gửi một bức ảnh. Trong ảnh, Trương Hằng và 701 ngã xuống đất. Máu trên đầu, nhìn là do bị vật nặng đánh trúng. Màu nền của toàn bộ ảnh, tất cả đều nhuộm đỏ bằng máu. 603 đến lượt bạn rồi, không có ai, cũng không gửi số nhà nữa. Nhưng tôi hiểu, ý anh ta là tôi. Làm sao bây giờ, Trương Hằng hình như đều bị hắn ca rồi. Người đàn ông này là một kẻ tâm thần, vì tiền mà thật sự là người. Những người trong nhóm sau khi xem ảnh, một số chọn im lặng, một số đang phản đối 603. Tôi cắt ra trò chuyện nhóm, ngón tay run, gọi cảnh sát hết lần này đến lần khác. Nhưng không có ngoại lệ, tất cả đều không gọi được. Trái tim tôi cũng dần dần tuyệt vọng, cứ trốn ở nhà. Hay là trong khi người đó vẫn còn ở trên lầu, nhanh chóng chạy ra khỏi khu vực. Khi tôi do dự, cộng đồng đột nhiên mất điện, tất cả đèn đều tắt. Thang máy chắc chắn không dùng được nữa. Nếu đi cầu thang, tôi sợ mình sẽ bị hắn đuổi kịp. Trong nhóm lại gửi thông báo, tòa nhà này đã bị phong tỏa, hủy bỏ lúc 7 giờ sáng. Ngoài ra chúc mừng 603 nhận được 20 triệu tiền thưởng bao lì xì. Thông báo còn có một hình ảnh, là chuyển khoản liên ngân hàng năm 2.000 vạn lịch sử giao dịch. 603 vâng, nhận được rồi. Chuyển khoản lớn này, chủ nhóm bí ẩn có thể thanh toán trong vài giây. Vẫn là 603, trường hợp không cung cấp tài khoản thẻ ngân hàng. Và anh ta dường như đã phong tỏa tòa nhà dân cư. Mặc dù không biết có phải thật không, lại dùng phương pháp gì, tôi vẫn chọn tin tưởng. Bởi vì tôi không dám đánh cược, một khi chạy đến tầng 1 thì không ra được. Người 603 súng tìm tôi sẽ không còn nơi nào để chạy. Làm sao bây giờ? Suy nghĩ của tôi càng ngày càng rối loạn, nước mắt đã hiện ra trong hốc mắt, dẫn đến tầm nhìn của tôi đều trong sương mù. Có ai đó trong cuộc trò chuyện nhóm đã giết tôi. Tôi mở to mắt ra mở tin nhắn. 602 đừng sợ, nếu anh ta muốn tấn công cháu, ta sẽ bảo vệ cháu. Là ông ấy, võ sĩ quyền Anh Trần Hạo sống ở 602. Ông ấy rất thân bố tôi thường thấy hai người ăn uống cùng nhau. Anh ấy luôn tốt với tôi, thỉnh thoảng lại mang đồ ăn vặt cho tôi. Tôi tưởng ông ghê không có nhà. Trước đây trong nhóm cũng chưa từng nói chuyện. Giờ tôi biết ông ấy ở nhà. Tôi nóng lòng muốn mở cửa và chạy đến nhà ông ấy ngay lập tức. Nhưng vừa mới đứng dậy, tiếng gõ vật nặng vang lên. Có người đang đập cửa nhà tôi. Bởi vì lưng dựa vào cửa, rung động khiến ngực tôi cảm thấy khó chịu. Tôi cố gắng kìm nén sự khó chịu và sợ hãi, đưa mắt vào mắt mèo. Đúng là hắn. Người thuê 603 đó hình như là nhận ra ánh mắt của tôi. Hắn nhìn thẳng vào mắt mèo, nụ cười trên khuôn mặt như ma quỷ. Tôi sợ hãi che miệng lại. Ra khỏi cửa đi. Tôi vào bếp lấy ra một con dao làm bếp. Mạo hiểm một con dao làm bếp dường như có thể cho tôi cảm giác an toàn. Cầm dao làm bếp đứng trước cửa chờ đợi. Trái tim tôi đập thình thịch. Nhưng đến khi tay tôi bị đau, cửa cũng không có tiếng động gì nữa. Nhà tôi là khi cải tạo, cửa chống trộm tốn nhiều tiền lắp đặt. Hắn là không phá được sao? Không thể không tò mò. Tôi lại nằm trên cửa nhìn ra từ mắt mèo. Do mất điện, trong nhà ngoài trời đều chỉ có một chút ánh trăng mờ ảo. Tôi chỉ có thể mơ hồ nhìn thấy một bóng người đứng đối diện, hình như đang mở cửa. Hắn bỏ cuộc. Trong lòng tôi sinh ra vô số dấu hỏi. Bố, con sợ. Tiếng hét của một cô bé làm gián đoạn suy nghĩ của tôi. Là tiếng truyền ra từ nhà đối diện. Vân Vân ngoan bố sẽ mở cửa. Nhưng người đàn ông đứng trước cửa mò mẫm một lúc, cũng không rút chìa khóa ra mở cửa. Có vẻ như chìa khóa của anh ta bị rơi trên lầu rồi. Bố, con sợ bóng tối. Bảo vệ Vân Vân đi. Đừng sợ. Con đếm đến 100, bố sẽ vào. Người đàn ông nói xong liền quay đầu xông lên lầu. Xem ra là đi tìm chìa khóa rồi. Tôi nhớ con gái ông ta ngồi trên xe lan, ngay cả khi không có mất điện, thấy rõ. Chắc cũng không mở được cửa cho hắn vào. Người đàn ông chạy lên lầu. Trong hành lang chỉ còn lại số bé gái đang khóc. Âm thanh 123. Tôi bật chức năng chiếu sáng của điện thoại, quan sát cửa chống trộm của nhà mình. Tôi thực sự không có cảm giác an toàn về cánh cửa này.
Trên lầu nghe động tĩnh là bị đột nhập. Tôi ở trong nhóm Trần Hạo. Cháu sợ. 602 chú nghe thấy rồi, giờ mở cửa cho chú sẽ bảo vệ con. Chú đến đây và gõ cửa 3 lần, cháu sẽ mở cửa, gửi tin nhắn đi. Tôi dựa vào cửa chờ đợi. Âm thanh của bé gái vẫn tiếp tục. Trái tim tôi cũng đập mạnh không ngừng, nhìn chằm chằm vào điện thoại di động để trò chuyện nhóm. Tôi rất sợ 603 sẽ xem điện thoại vào lúc này. Nhưng nghe tiếng bước chân từ trên lầu, tôi lại buông lỏng. Hắn vẫn đang bận tìm chìa khóa, chắc là không có thời gian xem, có thể xem lịch sử trò chuyện trong nhóm. Nhưng tôi luôn cảm thấy có gì đó không ổn. Những người khác trong nhóm đều im lặng, không có lời nào. Một cuộc trò chuyện, chỉ có tôi và Trần Hạo. Chú nghe thấy rồi, giờ mở cửa cho chú, ta bảo vệ con. Câu này tôi càng nhìn càng lạ. Chú Trần Hạo đã nghe thấy rồi, sao vừa rồi không có phản ứng? Sau khi 603 rời đi mới gửi tin nhắn nói bảo vệ tôi. Trong hoàn cảnh này không thể không nhạy cảm. Khi tôi suy nghĩ lung tung, tiếng gõ cửa vang lên 1-2 lần, 3 lần là chú Trần Hạo sao? Tôi nhìn từ mắt mèo, vì không có đèn, không nhìn rõ mặt. Có phải chú không? Tôi chỉ có thể hỏi dựa vào cửa. Bóng người ngoài cửa một tiếng. Tôi vui thì phải mở cửa cho chú. Điện thoại đột nhiên đổ chuông không ngừng. Tôi bị gián đoạn bởi tin nhắn liên tục này. Mở điện thoại mới phát hiện, hóa ra là 603 trong nhóm. 603 đừng mở cửa. 603 đừng mở cửa. 603 đừng mở cửa. 3 liên tiếp. Còn đặc biệt thêm 3 dấu chấm than. Tay tôi mở cửa dừng lại giữa không trung. Tiểu Thu, mau mở cửa đi. Bên ngoài cửa truyền đến tiếng thúc giục của Trần Hạo. Giọng nói của chú ấy rất bức thiết, giống như muốn xông vào nhà ngay lập tức. Tôi xem tin nhắn trong cuộc trò chuyện nhóm. Ma quỷ xui xẻo hỏi một câu vì sao. Gần như ngay lập tức, người đàn ông 603 đã trả lời tôi. 603 đừng mở cửa. Hắn không phải người tốt. Hắn muốn hại cô. Tôi gần như không thể ngừng cười. Trả lời tội phạm giết 2 người, nói là người có quan hệ tốt với bố tôi. Chú Trần không phải người tốt. Chú Trần nếu không phải người tốt, vậy hắn là cái gì? Tiểu Thu, mở cửa ra. Thấy tôi chậm trễ không mở cửa, Trần Hạo bên ngoài hét lên. Lúc này tôi mới tỉnh lại, gõ nhanh trên điện thoại, gửi một tin nhắn. Bạn nghĩ tôi sẽ tin một người đàn ông giết người? Tôi mở cửa. Trần Hạo Nguyên không thể chờ đợi được xông vào. Chưa đợi tôi phản ứng, hắn vừa qua cửa, khóa trái cửa lại rồi. Có vẻ anh ta quen thuộc với nhà tôi. Làm hết đi. Trần Hạo quay người nhìn tôi. Tiểu Thu đừng sợ, chú Trần sẽ bảo vệ con. Hắn nói xong, ánh mắt liền nóng bỏng nhìn ta. Nhìn vào mắt chú ấy, tôi thấy toàn thân không thoải mái, cảm thấy khó chịu như bị người ta cởi hết quần áo để trưng bày. Chú Trần nói chú trực tiếp tới đây. Cô Trần ở nhà một mình thì sao? Tôi sẽ tránh xa. Ánh mắt kỳ lạ hỏi. Trần Hạo tuy chưa kết hôn, nhưng chú có một cô bạn gái sống chung, cùng tuổi với chú ấy. Thỉnh thoảng cô ấy cũng đi cùng Trần Hạo đến nhà tôi. Tôi đã gặp cô ấy 2 lần, cũng có chút ấn tượng. 2 ngày trước cô ấy có việc về quê rồi. Trần Hạo không để ý nói. Nói xong hắn liền đi tới trước mặt tôi, nhìn tôi từ trên xuống dưới. Tim tôi đập không ngừng, gần như nổ tung.